Rồi xin chào tất cả anh em, chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại kênh Game Lậu Mobile. Rồi lại là mình đây nha anh em, thì tiếp tục review cho mấy anh em một con game đa nền tảng cấp 5. Đấy. Thì con này là server China, ngôn ngữ China nha anh em. Con này sẽ free cho mấy anh em là mua hàng trong ứng dụng. Đấy. Mua hàng trong ứng dụng nha anh em, không có liên tôn ha. Rồi thì ở đây là anh em đăng nhập cũng rất chi là đơn giản nha anh em. Thì tại cái màn hình đăng nhập á, anh em chỉ cần gõ tài khoản là anh em vào thôi nha anh em. Ở đây á, là mình sẽ test server 1 nè, để mình xem có server nào luôn ha. À có một server nha anh em. Rồi, vô server 1 ha. Thì con này á, là anh em nhớ mở cái Wipfox nha. À, mở cái Wipfox lên nó chạy mới mượt nha anh em. Giờ đăng nhập mới ok nha, còn anh em không mở thì nó lết giá chịu nha. Rồi thì con này mua hàng trong ứng dụng thì mình sẽ test nạp cho mấy anh em xem ha. Thì ở đây là mình đang VIP 2 nè. Kim nguyên bảo của mình là có nhiêu? 300 hả? 300 kim nguyên bảo. Rồi để mình mua mình vô cái phần nạp kim bảo này, nhấp vô nhấp cộng ha. Đây. Ở đây là mình sẽ mua thử cái gói là 1.500 đi. 30 tệ ha. Đấy, quá ok luôn. Rồi thì anh em đã lên được quyết 3 ha, thì mua cái gói lớn hơn nè, mua gói tốt dưới luôn 50k tệ. Đấy. Đây lên thằng luôn quyết 15 nha anh em. Đấy anh em thấy không, lên luôn quyết 15 nha. Rồi thì anh em có thể mua thêm ha. Ở đây thì những cái gói quà ở đây thì anh em có thể list mà mua thôi. Thì anh em thấy những con mua hàng trong ứng dụng thì chỉ cần list list vậy thôi, đơn giản vậy thôi, không cầu kỳ hết nha anh em. Rồi con này thì chỉ có như vậy thôi chứ không có gì hết. Rồi anh em chơi con này là phải mở cái Wipfox nha anh em. Đây hiện tại mình chơi khá là mượt luôn, mở cái Wipfox nha, chơi khá là mượt luôn. Thì anh em chơi thì cũng phải mở cái Wipfox nha anh em. Rồi tất cả các link của con này mà để trong phần mô tả nha anh em. Anh em vào mà lấy giúp mình ha. Anh em nhớ cho mình một like, một share và một lượt đăng ký kênh nha anh em. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều nha. True.
my love.